Quý vị trở lại với chương trình Việt Nam Channel. Chúng tôi đang nói chuyện với ông Trịnh Quang là nhân viên y tế, chuyên viên giáo dục y tế của chương trình Sức khỏe là vàng trực thuộc của trường đại học San Francisco. Thì chúng tôi nói về cái tai hại của thuốc lá như thế nào. Thì anh Trịnh Quang vừa mới trình bày cùng với chúng ta, cũng chia sẻ với chúng ta là ở trong cái điếu thuốc lá nó có chất nicotine, là một chất nó làm độc hại và cũng như nó làm cho người hút thuốc một thời gian dài sẽ ghiền, và khi ghiền rồi thì rất là khó bỏ. Thì anh cũng hiểu rằng đa số thanh niên mình, đa số ở Việt Nam vậy, ra quán cà phê ngồi phải có điếu thuốc lá. Nhiều khi mình nghe nhạc du dương mình cũng cầm điếu thuốc lá mình hút. Thì cũng như người xưa mình nói là có một cái miếng trầu làm đầu câu chuyện. Thì đa số thanh niên gặp nhau mà không hút á, thì mình cảm thấy ái ngại. Bạn bè mời mình điếu thuốc mình cảm thấy tại sao mình không hút thuốc, chắc mình như thế này thế nọ. Thì theo anh nghĩ quan điểm đó ở đây có đúng hay không? Tôi muốn nói thêm nữa là nicotine trong chút thuốc lá là một chất nghiện ngập, nhưng ngoài cái chất nicotine không, nó còn nhiều cái chất, khoảng chừng mấy trăm loại thuốc, chất hóa chất trong đó, mà nhiều cái hóa chất trong đó nó có thể gây ra những cái ung thư và những cái bệnh tật khác. Còn cái vấn đề mà nhiều người nói về trong hút thuốc, gọi là hút thuốc lá xã giao đó, thì họ cứ tưởng là mình hút được một vài điếu, mình muốn bỏ lúc nào cũng được. Nhưng thật sự mà nói thì mình phải nhìn vào cái hành động của họ, là trong quá khứ họ đã thật sự đã từng bỏ qua chưa. Nếu mà họ nói là tôi đã bỏ được một vài ngày xong rồi cũng hút thuốc lại, như thế là họ đã có thể bỏ được. Nhưng thật sự không phải như vậy. Một khi mà mình đã hút thuốc rồi mà mình không có thể bỏ hẳn được, đó là đương nhiên họ bị nghiện, chỉ là một cái trình độ là họ nghiện đến mức nào thôi. Thật sự bỏ thuốc lá không phải là dễ, mà cũng không phải là khó. Không phải là khó là tại vì hiện giờ người ta có những cái phương cách để giúp họ cai thuốc lá. Còn nếu mà không dễ là họ cứ tưởng là dễ, nhưng thật sự không dễ là tại vì nhiều người hút rồi cuối cùng họ cũng bỏ lại mà cũng phải hút lại. Vì thế không phải là dễ như họ tưởng. Dạ vâng. Thì cái vấn đề mà khi rất nhiều người nghĩ là tôi cầm điếu thuốc tôi hút nhưng mà tôi không có hít vào. Nhưng mà khi mà cái hơi thở mình đã hít vào trong cái mũi mình rồi, thì đôi khi họ hiểu lầm là nhiều khi mình phải hít vào trong phổi, thì nó vô trong phổi mình một thời gian dài thì mới bị bệnh. Còn nếu mà bạn bè tôi ở chung quanh mà tôi chỉ hút, cầm điếu thuốc tôi hút mà tôi không có hít vào thì không bị bệnh, thì cái đó là lập luận đó cũng không có đúng, phải không anh? Dạ, đúng rồi anh. Tại vì nhiều khi không phải là mình hút thuốc không, mà mình nhả ra cái khói thuốc lá. Mặc dù mình không có hít thật, nhưng cái khói thuốc lá người ta nhả ra mà mình hít phải, nó cũng có tương đối nguy hại như vậy. Kể cả hai thứ thuốc, là khói thuốc lá từ người ta nhả ra và khói thuốc lá đốt từ cái đầu khói thuốc ra. Khi hít vào cái khói thuốc đó, mình gọi là, tiếng Anh gọi là second hand smoke, là không phải là trực tiếp mà gián tiếp, hay là mình còn gọi nôm na là hút thuốc lá thụ động. Thì khói thuốc lá cũng đầy đủ những cái chất nguy hại để hại cho thân thể của người không hút thuốc lá nữa. Mà không những thế, có một điều nữa là những cái khói thuốc lá cũng có thể làm hại cho những con thú vật trong nhà nữa, giống như chó mèo chẳng hạn, họ cũng bị hại lây tương đương như vậy. Dạ vâng. Thì gần đây thì theo các nhà khoa học có tìm hiểu ra một vấn đề này, ngoài vấn đề second hand smoke còn có vấn đề third hand nữa. Thì thật tình thì Tony cũng chưa hiểu vấn đề này. Anh có thể nói thêm cho quý vị khán giả ngày hôm nay để biết thêm vấn đề, nghĩa là third hand thế này, nghĩa là người chủ động và người thụ động, và người thứ ba cũng bị, là anh nói có thể trình bày thêm. Vâng, nhiều người cũng có cái khái niệm là nếu mà tôi ra ngoài khỏi nhà tôi hút thuốc lá thì như vậy là không có hại cho gia đình vợ con này nọ. Thật sự chuyện đó cũng không phải đúng lắm. Là tại vì mặc dù họ hút thuốc lá ở ngoài, nhưng những cái chất độc hay là những cái mùi hôi với lại cái nhựa của thuốc lá nó sẽ bám vào quần áo với lại tóc tai của họ. Mặc dù khi mà họ vào lại trong nhà, cái khói thuốc lá không còn nữa, nhưng cái chất nhựa vẫn còn, nó có thể bám vào trong tường, trong vách hay trong quần áo của họ. Thì cái mùi hôi đó là một cái thứ chất độc. Thì nhiều khi họ về trong nhà, họ ôm con chó, con mèo này nọ, thì cái chất nhựa, chất độc đó nó sẽ truyền lại cho những người đó va chạm đến họ. Thì cái đó hiện giờ người ta đặt cái tên là third hand smoke. Thì cái đó vẫn còn là một cái, đối với cộng đồng của mình vẫn là còn là mới.
Và đối với những người hút thuốc cũng coi là một cái danh từ mới, nhưng cái đó là một sự tai hại cũng không kém gì như second hand smoke vậy. Dạ vâng, cảm ơn anh đã cho chúng tôi biết thêm về cái second hand và third hand như thế nào. Thì hy vọng là quý vị sẽ biết được một số information ngày hôm nay. Và một lần nữa tôi xin nhắc lại là số điện thoại chúng tôi sẽ chiếu lên màn hình của quý vị, cũng như là anh Trinh Quang sẽ lập lại số điện thoại để quý vị có thể gọi cho chính mình. Nhiều khi gia đình mình, người thân mà không có muốn gọi cái số đó hoặc còn e ngại, quý vị cũng gọi thử để mà biết cách như thế nào để mà giúp đỡ cho những người thân yêu của mình trong gia đình mà đang hút thuốc. Nhất là những bà vợ đôi khi mà gặp khó khăn khi mà thấy chồng mình hút thuốc hoài như vậy. Tại vì tôi nếu có được dịp gặp một vài người hút thuốc thì họ nói là khi họ bỏ thuốc đó thì sức khỏe họ trong một thời gian ngắn thôi nó hoàn toàn trái ngược lại. Họ rất là khỏe, họ đi bộ cảm thấy rất là thoải mái. Hồi xưa họ đi bộ 1 block 2 block đường họ cảm thấy rất là mệt, và tối là bị ho rất là nhiều. Mà họ đi khám bác sĩ thì bác sĩ nói rằng anh có bệnh gì hết, nhưng mà sức khỏe từ từ, tại vì nhiều khi trong thời gian trẻ thì chưa có 10 năm 20 năm thì nhiều khi vướng vào cái bệnh nào đó thì chuyện đó đã là lý lỡ rồi, rất là khó mà để chữa trị, phải không anh? Dạ vâng. Thì anh có trình bày thêm một vấn đề như là bỏ hút thuốc không phải là khó mà cũng không phải là dễ. Bây giờ anh có thể cho chúng tôi biết là không phải là khó, không phải dễ là như thế nào? Tôi muốn nói tóm lại là như vậy, nếu mà khó hay không là tùy cũng người, với lại tùy mình biết thao dụng những cái nguồn lợi, những cái gì sẵn có trong tay của mình. Thí chẳng hạn nếu mà tôi nói là khó tại vì mình không có ý chí bỏ thuốc. Nếu mà mình không có ý chí bỏ thuốc đương nhiên là cái gì cũng khó cả. Mà khó là tại vì mình tưởng là mình bỏ được lúc nào cũng được, nhưng thật sự là không bỏ được. Cái đó là một cái sự khó. Còn nói dễ đó thì thật ra là dễ là như vậy. Hồi đó mình cứ tưởng là dễ là mình phải có ý chí rất là nặng, rất là cương quyết thì mình mới bỏ được. Nhưng thật sự bây giờ hiện giờ đang có những cái kẹo bỏ hút thuốc lá, những cái băng dán chẳng hạn, với lại có thể được cố vấn họ những cái mưu mẹo để giúp họ cai thuốc lá rất là khoa học, rất là có nhiều phương cách. Thì cái đó là một chuyện không phải là khó, bởi vì không những là mình có ý chí để cai thuốc không, mà mình còn có người giúp đỡ mình. Hiện giờ chúng tôi đang có một chương trình là không những là tự mình cai thuốc, mình có những người giống như vợ của mình hay con của mình hay là hàng xóm bạn bè của mình cùng nhau cổ động mình, thì như vậy nó trở thành cái vấn đề cai thuốc lá nó dễ dàng hơn. Đó là nó dễ là như vậy. Với lại mình có thể đi ra ngoài mua thêm những cái kẹo chewing gum hay là những phương cách để dán keo để giảm cái sự nghiện ngập của mình, để từ từ mình có bỏ thuốc. Như vậy thì nó dễ. Đó là chúng tôi nói dễ là như vậy. Dạ vâng. Với lại hiện giờ có những cái chương trình giúp họ cai thuốc lá nữa mà miễn phí nữa, thì cái đó là một vấn đề rất là dễ dàng cho những người hút thuốc lá. Dạ, anh có thể cho chúng tôi được biết cái số điện thoại mà để cho quý vị có thể liên lạc, mà hình số điện thoại 1800 này là nói tiếng Việt phải không anh? Vâng, cái chương trình này là lập ra bởi cái tiền mà thu trong gói thuốc lá. Thì mục đích của họ là chỉ là giúp những người trong toàn tiểu bang California mà nó có đầy đủ tất cả những cái tiếng từ Tây Ban Nha đến tiếng Nga Xô, tiếng Trung Hoa, tiếng Việt nữa. Bởi vậy cái số này là số miễn phí, gọi là một cơ sở đó gọi là trung tâm cai thuốc lá. Thì tiếng Anh gọi là California Smokers Helpline. Cái số điện thoại 1800 miễn phí là 778-8440. Quý vị có thể gọi bất cứ lúc nào mà nó miễn phí, rồi nó có người Việt trả lời cho quý vị. Và không những thế, họ còn có thể tìm cách, có thể khuyến cáo quý vị hay là chỉ dẫn quý vị để những phương cách nào giúp quý vị bỏ hút thuốc lá. Dạ vâng, cảm ơn anh Trinh Quang. Chúng tôi sẽ trở lại phần 3 của chương trình. Xin quý vị đừng rời máy.